Triệu Lệ Dĩnh bị đồn công khai tình mới gây bão mạng, sự thật phía sau khiến nhiều người ngỡ ngàng. Đêm qua, trên mạng bỗng dưng xuất hiện một dòng tin rất ngắn, Triệu Lệ Dĩnh chính thức công khai tình cảm, khoảnh khắc ngọt ngào được hé lộ. Ngắn thôi, nhưng hiệu ứng thì không hề nhỏ, kiểu như ném một viên đá xuống mặt nước, sóng lan đi khắp nơi. Fan ngùa vào xem, người ngoài cuộc cũng tò mò, ai cũng muốn biết người mới là ai. Nhưng điều kỳ lạ là càng tìm càng thấy sai sai. Ngoài vài bài viết giống hệt nhau, kiểu như cùng một nguồn phát ra, thì gần như không có gì khác, không ảnh chụp chung, không video, thậm chí cũng không có một câu xác nhận nào từ chính Triệu Lệ Dĩnh hay phía phòng làm việc của cô. Nói cách khác, cái gọi là công khai tình cảm này nghe thì rầm rộ, nhưng lại không có bằng chứng thực sự. Cảm giác giống một tin đồn được dựng lên hơn là một thông báo thật. Trớ trêu ở chỗ, đúng ngày đó, thứ duy nhất cô đăng là một bộ ảnh mùa xuân. Caption nhẹ nhàng kiểu nắng đẹp, tâm trạng cũng dịu lại. Trước đó một ngày thì cô livestream với mái tóc ngắn mới, nhìn khá thoải mái, fan còn gọi đùa là nhìn như cún con. Xa hơn chút nữa, cô xuất hiện tại sự kiện với váy dạ hội vàng, phong thái vẫn rất ổn. Tất cả đều bình thường, không có dấu hiệu gì của một mối tình mới đang được công khai. Vậy người đàn ông kia là ai? Các bài viết thì nói rất mơ hồ. Nào là yêu nhau sâu đậm, đã sống cùng nhau lâu rồi, nghe chung chung đến mức ai cũng có thể là người đó. Có người đoán là đạo diễn Triệu Đức Giận người từng dính tin đồn với cô trước đây. Nhưng mấy câu chuyện kiểu đi Pháp cùng nhau, ra vào nhà riêng, chưa bao giờ được xác nhận, nghe giống suy đoán hơn là sự thật. Rồi lại có một hướng khác quay về người cũ, Phùng Thiệu Phong. Từ sau lần hai người bị bắt gặp cùng đưa đón con vào tháng 9 năm 2025, tin đồn tái hợp bắt đầu xuất hiện, có lúc còn lan sang cả chuyện đã có con thứ hai, thậm chí có người còn làm giả giấy khám thai, nghe mà không biết nên cười hay nên ngán, nhưng thực tế thì sao? Hơn nửa năm trôi qua, ngoài việc cùng xuất hiện vì con, họ không có thêm bất kỳ tương tác thân mật nào, đi sự kiện xong ai về nhà nấy, rất rõ ràng. Quan hệ của họ bây giờ giống như hai người cùng hợp tác nuôi con hơn là một cặp đôi. Nghe đâu còn có phân công rất cụ thể. Con ốm thì bố lo, con buồn thì mẹ dỗ. Gặp nhau ở bãi xe, đưa đón xong là đi. Gọn gàng, không ồn ào. Thế nên cái gọi là công khai tình cảm lần này, nhìn kỹ lại, giống như một phiên bản khác của câu chuyện sói đến rồi. Lặp lại nhiều đến mức người ta bắt đầu quen. Có vẻ như công chúng luôn muốn cô phải có một mối quan hệ mới. Như thể sau ly hôn thì bắt buộc phải có ai đó thì mới trọn vẹn, không có thì phải đoán, phải gán. Cô đứng cạnh chồng cũ bị nói tái hợp, làm việc với đạo diễn nam bị gán ghép, chỉ cần có một chi tiết nhỏ là đủ để dựng lên cả một câu chuyện. Trong khi đó, phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh lại khá lạnh, không thanh minh, không giải thích, cũng không tận dụng để gây chú ý. Cô gần như im lặng, thay vào đó, cô tập trung vào công việc. Đầu năm 2026, phim cô đóng lên sóng, rating rất ổn, có lúc vượt 3.6%. Vai diễn cũng khác hẳn trước đây, không còn kiểu nữ chính lãng mạn quen thuộc, mà là một nhân vật đời hơn, thậm chí có cảnh để mặc một, đi chân đất. Nhìn vào là thấy cô đang cố thay đổi. Cô còn trở thành đại diện toàn cầu cho một thương hiệu lớn. Nghe nói là lần đầu tiên hãng đó chọn người như vậy, rồi còn tranh thủ đi học thêm, thì lấy chứng chỉ kế toán. Lý do nghe cũng rất đơn giản, muốn học cái gì đó thực tế. Những thứ đó mới là cuộc sống thật của cô lúc này. Nhưng lạ là dù cô làm gì, dư luận vẫn không buông. Một buổi livestream ngày 18 tháng 3, chỉ vì cô hơi giật mình khi nghe nói có fan đến, buộc miệng nói đừng dọa tôi, thế là bị cắt clip, phân tích đủ kiểu. Người thì bảo cô giả vờ đáng thương, người lại nói cô khó chịu với fan. Mọi thứ bị đẩy đi rất xa, trong khi thực tế có thể chỉ là cô hơi nhút nhát thôi. Thành ra có một vòng lặp khá kỳ lạ. Khi cô mạnh mẽ, thành công, người ta hỏi chuyện tình cảm. Khi cô lộ ra một chút yếu mềm, lại bị chê không hoàn hảo. Nghe quen không? Không chỉ riêng cô đâu. Nó giống với áp lực mà nhiều phụ nữ ngoài đời phải đối mặt. Vừa phải giỏi, vừa phải ổn định gia đình, vừa độc lập, lại vẫn phải dịu dàng. Chỉ cần lệch một chút là bị soi ngay. Nhìn lại nửa đầu năm 2026 của Triệu Lệ Dĩnh cảm giác như cô đang làm một bài kiểm tra không có đề rõ ràng. Câu hỏi thì từ đâu cũng có, nhưng đáp án thì chẳng ai nói trước. Còn cách cô trả lời thì khá rõ, không tranh cãi, không giải thích nhiều. Làm việc, sống cuộc sống của mình, chăm con, giữ khoảng cách vừa đủ với quá khứ. Thế nên lần sau,
Nếu lại thấy tin kiểu như Triệu Lệ Dĩnh công khai tình cảm, thì có lẽ nên dừng lại một chút, tự hỏi xem đó là sự thật, hay chỉ là thứ mà mọi người muốn tin. Và đôi khi, câu hỏi khó hơn lại là, tại sao một người phụ nữ có sự nghiệp, có con, có cuộc sống riêng ổn định, lại cứ bị mặc định là phải cần một mối tình mới thì mới được coi là hạnh phúc.